you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you, I miss you. Hey you, see I told you so. Hey you, I'm ready to go. Hey you, now you better show. Hey you, no time to be slow. I do think you hear. There's nothing to fear. Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you. Tại vì cái tre này là người ta đã được ngâm rồi. Đây, nên là nó nhẹ hơn và mát hơn cái nón lá bình thường. In the silence of Cento Kiki. you were there to Nó khô dần. Thế thôi á? Làm sao đi when I cried when I could cry. Very buffalo photo. You were there to bring me joy. Đi nào. io lavoro. Là Vietnamese à? Vero? Basta così, se no. With you for the ride. Sức không? Così dai. Đã được. Em bảo là 40 cân mà còn gì. Nay là lấy vợ ở đây ngon gì? Sentiamo questo, poi tu metti quello lì, dai. Móng to mới to chứ. To con thuốc. Móng to thì mới tốt giống. And the door. Now we are Case bellissime. Xin cưới làm vợ đấy. ready for more. Hey you, I'm with you. I feel you. Đây là 1 tháng đi, à mấy tháng? Hey you, I'm with you. I miss you. I miss you. I think you should know. Vừa nãy đánh thử rồi, đánh được. I'm feeling it so. Hey you, I won't go solo. Hey you, 'cause I'm loving you so. Cái này là vải ở trong vùng này. Nắng nóng chiều nào em cũng đưa cháu lên. Cả nhà xem nhé, bé này